Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trận thi đấu vật nữ hạng 55 kg, trận thi đấu thứ 3, lượt trận thứ nhất trong khuôn khổ thi đấu giải vô địch vật nữ quốc gia 2023. Các trận thi đấu diễn ra tại nhà thi đấu Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc. Trận đấu bắt đầu. Ra sân trong trang phục đỏ là Đinh Thị Ngọc Anh của Phú Thọ. Trong trang phục xanh là Nguyễn Thị Thu Nguyệt của Thừa Thiên Huế. Trận đấu diễn ra khá sôi nổi. Điều khiển trận đấu này là trọng tài Ngô Sĩ Thu, trọng tài thuộc biên chế Sở Thể dục Thể thao tỉnh Bắc Ninh. Trận đấu một pha solo, Ngọc Anh sang sau rồi. Ngọc Anh thực hiện một miếng quấn. Như vậy là với pha sang sau vừa rồi thì Ngọc Anh có 2 điểm. Trận đấu tiếp tục. Trận đấu này đã từng diễn ra ở giải vô địch trẻ vật nữ quốc gia tại Giao Hải, Giao Thủy, Nam Định hồi tháng 8 vừa qua. Đây cũng là một tin rất vui với khán giả mến mộ bộ môn đấu vật của chúng ta. Đây đều là hai nữ đô trẻ ở tuổi 19-20. Những tín hiệu tích cực, những tín hiệu rất lạc quan cho làng vật nữ của chúng ta. Một pha dồn, 1 điểm cho Nguyễn Thị Thu Nguyệt của Thừa Thiên Huế với pha dồn vừa rồi. Rất hay, một đòn đánh rất hay của Thu Nguyệt. Thu Nguyệt bị mất miếng rồi. Ngọc Anh sang sau. Một pha thoát đòn và sang sau cực kỳ đẳng cấp của Ngọc Anh. Một nữ đô trẻ đầy tài năng của thành cổ Quảng Trị. Điểm số này đang là 6-2 cho Đinh Thị Ngọc Anh của Phú Thọ. Xin lỗi quý vị các bạn là câu trước tôi đã nhầm với một động viên của Thu Huyền của Quảng Trị. Một cô gái đến từ đất tổ. Một pha thoát đòn và một đòn đánh cực kỳ đẹp mắt. Điểm số này đang là 8-3 cho Đinh Thị Ngọc Anh của Phú Thọ. Một cô gái đến từ đất tổ. Trận đấu diễn ra giữa các đô ở lứa trẻ thường rất tưng bừng, quyết liệt và rất hấp dẫn. Trận đấu diễn ra khá kịch tính. Lợi thế mặt điểm số lúc này đang thuộc về nữ đô trang phục đỏ Đinh Thị Ngọc Anh của Phú Thọ, với cách biệt 5 điểm, 8-3 cho Đinh Thị Ngọc Anh. Như vậy thời gian thi đấu của hiệp thi đấu thứ nhất đã kết thúc. Hai vận động viên tạm nghỉ. Thời gian giải lao giữa hai hiệp là 3 giây và thời gian thi đấu của mỗi hiệp là 3 phút. Đây là lần đầu tiên một giải vật mang tầm quốc gia được tổ chức tại Trung tâm Thể dục Thể thao huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc. Vì vậy là hiệp thi đấu thứ 2 bắt đầu. Với góc quay này thì hơi bị chói sáng trong nhiều tình huống. Và cũng xin lỗi quý vị và các bạn là chúng tôi đã chưa chuẩn bị được tốt nhất ở góc quay ngày hôm nay. Và chúng tôi sẽ sửa chữa và cố gắng hết sức để có được một góc quay đẹp nhất phục vụ quý vị và các bạn.
Điểm số lúc này vẫn đang là 8-3 nghiêng về Đinh Thị Ngọc Anh trang phục đỏ của Phú Thọ. Một pha dồn rất nhanh. Như vậy là trọng tài ra hiệu không có điểm trong tình huống vừa rồi. Trọng tài Ngô Sĩ Thu, trọng tài quốc gia thuộc biên chế thể dục thể thao tỉnh Bắc Ninh, cũng là một vận động viên, cũng là một kiện tướng vật của chúng ta, đã rất nhiều lần từng giành huy chương vàng SEA Games và rất nhiều huy chương các giải trong nước. Trận đấu diễn ra ở thế giằng co và khá quyết liệt. Xét mặt thể hình thì Đinh Thị Ngọc Anh của Phú Thọ có thể hình nhỉnh hơn so với Nguyễn Thị Thu Nguyệt của Thừa Thiên Huế. Nguyễn Thị Thu Nguyệt là nữ đô trẻ có khá nhiều kinh nghiệm. Em từng thi đấu trên rất nhiều các mặt trận và cả những trận đấu vật nữ dân tộc diễn ra trên các sới vật hội làng ở khu vực miền Bắc. Nếu những người mến mộ vật nữ không lạ gì gương mặt thân quen Nguyễn Thị Thu Nguyệt. Em tham gia khá nhiều các giải đấu vật hội làng tại khu vực Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Nội. Đây cũng là những giải đấu phủi mang lại tích lũy kinh nghiệm cho các đô vật trẻ của chúng ta. Và đặc biệt là các nữ đô vật Huế của chúng ta luôn có một lối thi đấu tự tin và cực kỳ máu lửa. Một tinh thần thể thao cao thượng của các cô gái đến từ cố đô Huế, luôn là những trận đấu mãn nhãn và mang lại những sự sảng khoái về mặt tinh thần cho khán giả theo dõi các trận đấu. Như vậy là trận đấu đã kết thúc với tỷ số 8-3 thì Đinh Thị Ngọc Anh của Phú Thọ trong phục đỏ đã giành thắng lợi trước Nguyễn Thị Thu Nguyệt của Thừa Thiên Huế. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của chúng tôi. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video tiếp theo.